tiếc là chưa có bóng đỏ nào ập vào đủ nhanh. Đó cũng là một bài đánh mà thời gian vừa qua tôi sử dụng khá nhiều ở những quả đá phạt ngoài vòng cấm. Đá lốt hay, tuyệt vời luôn. Bruno vẫn đang là Bruno có thế vô luôn. Bruno vừa rồi tự làm khó mình khi đi vào góc bên đấy. Đá lốt Bruno tiếp vào không bị vai đủ. Bên này một người đó là Garnacho đông quá. Không, đây là tình huống mà Alvarez đã chủ động lao vào mà trọng tài quyết định là lỗi và đá phạt lên cho Liverpool. Này quyết định sẽ vẫn là đá phạt. Van Dijk rồi,